Vâng, thưa các bạn, phần thứ ba gọi là phần kết, phần diễn đọc Thanh Long Vlog. Trong lời sấm tiên tri của cụ Trạng, giờ đây các bạn đọc đã suy nghiệm cũng như chúng tôi đều thấy qua những lời tiên tri của các đấng thiêng liêng trong Tam giáo về hội Long Hoa, cơ tận thế và cơ tái tạo thượng ngương của Thánh Đức, mà những hiện tượng mỗi ngày càng thêm rõ rệt. Qua những lời sấm tiên tri ấy, chúng ta không ngờ ngày nay nó đã chứng minh gần như đầy đủ với bao nhiêu sự kiện đã xảy ra trên thế giới. Những sự kiện này là mầm gốc tạo ra cuộc đại chiến thứ ba, khiến chúng ta có thể hiểu rằng trên đời này là do mình tạo ra nó, cũng như những nhà bác học trên thế giới nếu không phát minh ra những vũ khí tối tân, không tạo ra những thùng thuốc nổ nguyên tử để đe dọa loài người, thì quả địa cầu này sẽ làm sao tàn phá ra từng mảnh vụn. Cũng như cuộc đại chiến thứ ba làm sao có được những vật chất văn minh khoa học ấy đã gây nên cảnh tượng như thế. Các nhà bác học trên thế giới hiện nay nghĩ sao, có thể giải quyết nó bằng gì, hay một phương pháp nào để phụng sự hữu ích cao cho nhân loại. Chứ hiện tình trong hiện này, tánh mạng nhân loại trên thế giới ngày đêm hồi hộp và lo sợ. Vả lại phương ngôn Tây có câu: khoa học không có lương tâm chỉ bằng một loại hay là một linh hồn nào đó. Giờ đây chúng ta thử khảo xét qua vấn đề Long Hoa hội. Vấn đề này chúng tôi cũng như các bạn nếu hiểu như thế, hiện nay nhân loại đang nằm trên thùng thuốc nổ và chẳng mang thùng thuốc nổ ấy, sợ nổ toang khi quả địa cầu không tan nát từng mảnh để báo điềm ngày tận thế, thì một phần lớn nhân loại cũng sẽ bị tiêu diệt, và những kẻ nào mang ra được sống sót thì bị ảnh hưởng khốc hại sức khỏe, tàn phá nguyên tử đến nỗi không còn duy trì được nguyên vẹn những bản năng nguyên thủy. Như thế thì cuộc đại chiến thứ ba một ngày kia không tránh khỏi, thì thử hỏi nhân loại sẽ còn gì? Theo các tôn giáo thì đấng thiêng liêng giáng trần dạy đạo và cho biết cuộc đại hội Long Hoa sắp khai mở để cứu độ sanh linh gặp phải đời tận thế. Thiên lý nhiệm màu ấy nay các bậc tu học còn đang thi hành sứ mạng thiêng liêng giao phó giáo hóa nhân sanh hướng thiện, bỏ ác về làm lành, kịp ngày hội Long Hoa mở. Đây là một sự nhiệm màu của thiên cơ, chúng tôi chỉ hiểu phớt qua từng thành phần, đôi khi hé lộ huyền vi mà thôi. Những lời giáo huấn đó lặp đi lặp lại nhiều lần, khuyên dạy nhân sinh ráng học và sửa mình để dự hội Long Hoa mới hữu hiệu được. Và các đấng thiêng liêng dường như cũng chờ sự mình tự cứu mình
rồi các đấng mới cứu độ cho mình trọn vẹn. Thật là cơ mầu nhiệm, quá ưu mầu nhiệm, có phải không? Cuộc đại chiến thứ ba, cuộc đại hội Long Hoa di sản và tôn giáo. Tận đây cũng là một dịp cho chúng ta dự thính trong cuộc bá tánh linh hiển, dùng huyền cơ diệu bút của các đấng thiêng liêng giáng trần, giảng dạy nhân sinh hướng thiện để kịp dự hội Long Hoa khai mở. Và có thơ rằng suy nghiệm tiên tri, dòng sông lệ nước bằng yên lặng, dòng nước xuôi theo để trễ kỳ. Tại sao có vòng loạn ly, nhấp nhô đưa đẩy biệt ly tâm hồn? Để tiếng than châm ngôn giáo chủ, để tiếng đờn hạ hú đêm đông. Đêm đông phản tách giống dòng hồng lạc, long đông sắp kề. Ai có nhớ câu thuế trước, ai có tài thao lược đạo màu. Đem thân 7 thước trúc câu, phô mai giáo lý sùng âu đạo đời. Đêm đông dòng chơi với bể thảm, đêm đông là 7 tạm tứ phương. Đêm đông khóc thảm ngồi đồng, đêm đông thiết vấn vương hoa kề. Ở Môn Xanh nhàn quê lập sẵn, lập trường nổi dày dặn từ lâu. 30 năm chẳng cúi đầu, là đường đại đạo cao sâu ngọc hòn. Cửu tiên thiên Trường An đăng bản, kỳ ba này ai hẳn là đâu là. Tiên thiên tổng quát kêu ca, ưu người tâm thế lánh xa nợ trần. Nợ trần thế tảo tầng có rõ, sớm liệu lường nhìn ngõ cao đài. Cao đài Gia Tô chẳng hai, Thích Ca giáo chủ phô phai ba kỳ. Nghe giáo chủ nhắc thì sâu trước, hãy bình tâm mật thước nghiệm suy bươn bước vậy thì. Chen vào cửa đạo ẩn thì lập công, gắn lập công giống dòng hồng lạc. Mở mắt nhìn quy tắc cao đài, cao đài gắn lập ngày nay. Ba kỳ cứu thế phong ba thoát nạn, tiên tri giáo chủ để lời xưa. Có nhớ Ga Tô sớm với trưa, đạo đức trong 2000 năm lập. Nay là đến buổi tam thừa, tam thừa cửu phẩm đã thành rồi. Cơ đạo nay mai hãy nắng nhồi, nắng bước chân tòa cửu phẩm, mới là trọn vẹn khỏi lôi thôi. Gia Tô giáo chủ thối đời, chanh chua đường vào còn dịu thay. Muối mặn nước lã vào còn dịu thay. Kẻ giữ người ngon tiếng ngọt, lẽ chân thiện và còn dịu tâm thay. Trong ba thể chất khác nhau, chanh có đường cũng vẫn tính chua, muối dù nước lã cũng vẫn giữ tính mặn. Kẻ ác dù lời ngon tiếng ngọt, lẽ chân thiện sâu xa đến đâu cũng tồn tính dữ. Bởi lẽ ấy, sự dữ của loài người trên thế gian này không bao giờ dứt tuyệt đó các con. Chanh chua muối mặn ắt bạo là những thói đời. Các con phải hiểu
những thói đời như thế nào mà cư xử cho hợp lệ với hoàn cảnh để khỏi thiệt thòi bản thân. Ngọc Hoàng Thượng Đế. Đạo Lý Đại Đồng, Gia Tô giáo chủ, Thánh đạo Âu Châu. Da tóc khác nhưng một máu hồng, tô nhiều màu sắc vẫn tâm đồng. Giáo điều bác ái hy sinh trọn, chủ nghĩa vị tha phải kỷ vong. Thánh đức thượng ương nay tái tạo, đạo trời cứu thế buổi nguy vong. Âu Phi Mỹ Úc liên cùng Á, châu bộ nơi nào cũng rối lòng. Đời là cạm bẫy, chim vướng lưới sâu bởi thấy mồi. Cá tham của lạ để dòng khơi, khổ nơi sơn tẩu xa hầm lội. Bướm mãi quanh đèn cánh phải rơi, ruồi chết bởi đường trưu trước mặt. Phàm nhân nghịch lẫn lợi quyền xuôi, bao niên xa thẳm lời còn nhắc. Ít kẻ nữ nam dạ tạc lời. Lý Thái Bạch. Kiếp trần ai, một kiếp con người vắng tợ gan. Phù dung sớm nở lại chiều tàn, công danh phú quý giường mây gió. Vinh nhục tồn vong thể bọt tan, thẻ ngọc đai vàng thêm mệt trí. Túi cơm bầu nước khỏe thanh nhàn, vui mùi đạo lý ham tu học. Hạnh đức trâu tria được vẹn toàn, đời này ví thể đèn tàn. Đời này ví thể đèn tàn, dầu kia cũng cạn tim càng khô khan. Lại như ngọn gió lan, chờ khi tắt hẳn tiêu tan cảnh đời. Ấy là đúng với cơ trời, lưu thanh khử trượt lập đời thượng nguyên. Hỡi ai là bậc nhân duyên, khá tu tỉnh thức trong cơn khổ này. Hầu duyên gặp được đạo thầy, kỳ ba ân xá đến ngày long hoa. Khuyên đời chớ có dầm già, ráng bươn tỉnh thức đạo nhà lo tu. Để mà tránh khỏi ngục tù, trong cơn khốn khổ ngao du ít gì. Ráng mà giữ vẹn tu trì, làm lành lánh dữ mới thì được yên. Đời hạ ra phước cần chuyên, nhà nhờ nôi công quả phước điền tu tâm. Ráng mà tìm hiểu cơ thâm, trong nền đại đạo rõ thầm tri cơ. Người tỉnh lẫn dắt kẻ mờ, người biết dạy lại em thơ chẳng tường. Gợi khiêu thức giấc huỳnh lương, cùng nhau tiến kịp kho trường Long Hoa. Để đế quân khuyên nhủ gần xa, báo tin cuộc thế nay đà khổ nguy. Tỉnh tu thì gặp được kỳ, nếu còn mê muội khổ nguy đến cùng. Mấy lời khuyến khích đồng chung, nữ nam chưa đạo hiệp cùng đến đây. Lo tu trường định đạo thầy, sẵn thuyền bát nhã xuống rầy qua sông. Mới là bến Hội Long, nếu không tin tưởng mất vòng họ tai. Đế quân võ tánh. Sánh dạ trạng trình xuyên qua các tôn giáo và vận mạng tương lai đất nước Việt Nam và trên thế giới. Kiếp sống của nhân loại trong thời kỳ chiến tranh thứ ba,
nhện dân dưới gạch, tin thời mắc mưu. Tức là một sự kiện chứng minh cụ thể mà cụ Trạng Trình đã tiên tri cho dân tộc Việt Nam phải chịu cảnh khổ dưới thời bạo chúa họ N bày ra. Quốc sách ấp chiến lược để biệp dân lành phải mắc mưu. Nếu muốn tìm hiểu thêm về tận thế, hãy tìm đọc Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học của Vương Kim. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long Vlog cũng hết chương thứ 6 và tiếp theo là phần thứ 6, phần giải thuyết Người có điềm lành của cô Trúc Lâm Nương, phần 2 Thiên Thơ. Mời các bạn đón xem kỳ tới. Vâng, thưa các bạn và quý vị tiền bối, tất cả những dự ngôn trong quyển Sấm Trạng Trình này, Thanh Long Vlog dịch đọc có phần bị mờ chữ vì thời gian, nên các bậc tiền bối niệm tình thấu hiểu. Các bạn yêu thích, xin cho Thanh Long một đăng ký và nhấn chuông để theo dõi phần còn lại. Thanh Long Vlog chúc quý vị và các bạn an bình hạnh phúc và chiêm nghiệm Tận Thế và Hội Long Hoa. Thanh Long Vlog xin đa tạ và cảm ơn các bạn. Đắk Lắk ngày 18 tháng 9 năm 2021.